Bây giờ thầy sẽ giảng tại sao hay. Theo như cái đoạn kinh này thì cư sĩ Di Ma Cật, ngài đã chỉ dạy một cái phương pháp rất là cao siêu, đúng với cái đạo lý của Đại Thừa. Thời bấy giờ các chư tăng mà thọ tỳ kheo giới đó, khi mà phạm giới thì phải bạch với Đức Phật, để Đức Phật tùy phương tiện chỉ bài cái sám pháp cho tiêu tội. Và ở đoạn kinh này thì hai vị tỳ kheo phạm tội không dám bạch cùng Đức Phật, mà chỉ bạch cùng tôn giả Ubali. Bởi vì trong tăng đoàn thì tôn giả là người giữ giới trong sạch như băng như tuyết, và tôn giả Ubali ngài đã hoan hỷ dùng những luật nghi và sám pháp của tướng để làm sạch tội cho hai vị tỳ kheo. Nhưng đây chỉ là luật nghi về giới tướng, quý vị nghe cho rõ điều này. Đây là luật nghi về giới tướng. Do đó khi dùng phương tiện làm sạch tội cũng dùng phương pháp của sự tướng. Bây giờ nói về sự tướng, chẳng hạn như quý vị phạm một cái giới đó, rồi cái vị mà giảng cái nghĩa giới, sau khi họ hỏi quý vị phạm tội gì thì họ mới nói rằng thôi bây giờ vậy thì thầy cho con 3 cây nha, con ra quỳ hương. Đây là sự tướng. Hay là con phạm cái giới này, thôi bây giờ thầy bắt con phải cấm phòng trong 2 tuần lễ, con ở trong phòng không có ra ngoài. Đó, đây là sự tướng. Hay là con phạm cái giới này, do đó cái khẩu của con nó rất nhiều tội, vậy thôi con tịnh khẩu đi trong vòng 3 tuần đi. Đây là sự tướng. Do đó ngày xưa là dùng sự tướng để sám pháp. Và những người này và những cái điều này mà đối với người chấp tướng thì đây là cái phương pháp rất hay. Quý vị nên nhớ cái gì mà về tướng mà những người chấp tướng thì họ thích vô cùng. A Di Đà Phật. Nhưng đối với cư sĩ Di Ma Cật, ngài thuộc về hàng Đại Thừa Bồ Tát, thì ngài không chấp nhận những cái luật nghi sám pháp về sự tướng. Những cái luật nghi này ông Ubali đã dạy cho hai vị tỳ kheo. Bởi vì làm theo cái phương pháp về sự tướng thì chỉ gây lại cái ấn tượng phạm giới không tốt cho hai vị này. Do đó nên cư sĩ Di Ma Cật mới nói với tôn giả Ubali, ngài chớ nên kết thêm tội cho hai vị tỳ kheo này, phải trừ ngay, chớ để lòng họ rối loạn. Đây là cái câu rất là đúng. Bởi vì khi mà quý vị dùng sự tướng mà quý vị sám pháp đó, trước hết là mình gây cái ấn tượng, gây cái sự nhớ lại cái sự phạm giới của hai vị này. Do đó mình làm cho hai vị này thay vì được nữa là hết tội, mà mình lại đưa cái ấn tượng này vào, thành ra họ lại hổ thẹn thêm, họ lại có tội thêm. Đó là cái ý nghĩ như vậy. Và khi mà dùng cái sám pháp về sự tướng á, thì tội không thể trừ được, mà ngược lại theo thời gian có thể tái phạm. Bằng chứng là quý vị thấy không, nhiều khi có đệ tử mà nó phạm luật, rồi mình nói thôi bây giờ con phạm điều đó, con lấy 4 cây nhang, con quỳ mỗi đêm quỳ 4 cây nhang này trong vòng 4 tuần. Thì trong vòng cái thời gian mà quỳ nhang á, thì cái tội này nó không bao giờ khởi hết á, tại vì đang quỳ mà. Nhưng mà theo thời gian 1 năm 2 năm sau thì sao? Những cái tội tướng này nó bắt đầu nó trở lại. Thành ra quý vị đâu ngạc nhiên mà khi thấy cái người đó phạm giới rồi, cái sám hối đâu có 6 tháng à, cái lại bạch với thầy, dạ thưa thầy con cũng phạm nữa. Hỏi gì? Phạm gì vậy? Con cũng phạm cái giới cũ. Giờ đây là do cái giới tướng mà nó không có hết được trong tâm của mình. Như vậy thì cư sĩ Duy Ma Cật muốn họ dùng cái pháp gì? A Di Đà Phật. Nãy giờ quý vị nghe kinh văn. Như vậy thì cư sĩ Duy Ma Cật ngài muốn những cái gì tỳ kheo này họ dùng pháp gì? Quý vị nghe đây. Cư sĩ đã mượn lời của Đức Phật mà dạy, tâm nhơ nên chúng sinh nhơ, tâm sạch nên chúng sinh sạch. Như vậy thì quý vị đại chúng thấy rõ ràng rằng cư sĩ Di Ma Cật muốn hai vị tỳ kheo kia phải dùng pháp sám vô tướng bổn tâm. A Di Đà Phật. Quý vị thấy rõ không? Chứ không phải là dùng cái phương pháp mà quỳ hương, hay là dùng cái phương pháp sự tướng, mà phải dùng vô tướng bản tâm. Bởi vì người tiểu trí mà khi họ dùng cái sự tướng á, họ thúc liễm cái thân tâm á, thì ngược lại cái người mà đại trí á, thì họ dùng tâm sám pháp. Quý vị thấy rõ ràng cái điều này. Vì vậy mà trong cái đoạn kinh mà những người nào mà đọc về mỗi đêm mà về sám pháp, trong cái kinh mà Đại Thừa đó, quý vị đọc sao? Tội từ tâm khởi đem tâm sám, tâm được sạch rồi tội liền tiêu,
tội tiêu tâm tịnh thải điều không, thế mới thật là chân sám hối. A Di Đà Phật. Đây là cái điều mà cư sĩ Di Ma Cật muốn nói. Có nghĩa là quý vị phải dùng cái bản tâm mà quý vị đã khởi tưởng, mà quý vị đã phạm giới, hãy khởi từ cái bản tâm này để tiêu diệt nó, thì cái nghiệp lực của quý vị nó mới hết. Bởi vì tâm là chủ tác, chứ không phải là cái thân, hay là cái cặp mắt, hay là lỗ tai, hay là cái mũi là chủ tác. Ở bên tiểu thừa, khi mà quý vị tăng sĩ mà nắm một cái bàn tay của người nữ thì coi như phạm giới, tại vì có cái sự tạo tác của sự nắm. Nhưng mà bên đại thừa, khi mà một cái người tăng sĩ ngó một cô gái với một cái tâm mà triều mến, mà khởi tưởng cái sự thương, là đã phạm giới rồi. Quý vị thấy rõ ràng không? Bởi vì bên đại thừa chú trọng là cái tâm tạo tác, bên tiểu thừa thì cái sự mà kêu là rờ nắm mới là tạo tác, đó là sự tướng. Mà bên đại thừa là tâm khởi tưởng là đã phạm giới. Do đó ở bên đại thừa đi là đi về bản tâm, thành ra ngộ đạo rất là nhanh. Đó là phương pháp kêu là vô tướng sám pháp, là sám pháp từ trong cái bản tâm, từ trong cái chủ thể nó gây ra. Bây giờ thầy dùng một cái câu chuyện để thầy cho quý vị thấy rõ những điều này. Bây giờ chẳng hạn như một ngày kia thầy đứng trước một cái tấm gương lớn, thì bây giờ trong gương nó hiện nguyên cái hình của thầy ở trong bóng gương. Thầy mới kêu một cái vị đệ tử của thầy, thầy bảo này con, thầy không muốn thấy cái hình bóng của thầy trong gương nữa, con phải làm sao cho cái hình bóng của thầy ở trong gương nó mất đi. Thì bây giờ nếu mà đệ tử của thầy nó là người mà chấp tướng, nó tu về cái tiểu trí, thì sao? Thì nó liền đem khăn nè, vải nè, nước nè, nó ra nó lau để cho mất đi cái bóng hình mà thầy đang có trong gương đó. Và nó lau hoài mà không hết đó, thì bây giờ nó dùng cái phương pháp sau cùng là nó dùng nước sơn đen, nó tạt hết vô tấm kiến, thì cái hình ảnh này biến ngay. Đây là cái hình ảnh của người theo cái sám pháp tướng. Nghe thầy giảng cho quý vị nghe rõ. Rồi bây giờ cũng giống như cái trường hợp đó, bây giờ về nói về cái người mà đại trí nè. Bây giờ đối với người đại trí thì vị này họ chỉ đến tác bạch với thầy: dạ kính bạch thầy, con xin thầy từ bi, thầy lui ra khỏi cái khung cảnh của gương này. Bây giờ thầy bèn lui ra thì sao? Thì bóng thầy trong gương tự nhiên nó mất. Thấy rõ ràng không? Bởi vì cái người mà tiểu trí á, thì giống như là dùng cái sự tướng mà sám pháp vậy. Bởi vì khi mà tấm gương mà quý vị đã đổ nước sơn rồi, nhưng mà quý vị vẫn có thể dùng những hóa chất quý vị tẩy sạch thì sao? Thì bóng hình vẫn còn trong đó. Bởi vì thầy vẫn còn đứng đó là vẫn còn bóng hình. Đó tức là cái bản tâm đó, cái bổn tâm của mình đó. Như vậy thì mình sám từ cái bổn tâm của mình thì mình mới hết tội. Còn mình sám từ sự tướng thì không bao giờ hết tội. Ở trên cái thế gian này, cái mọi sự tội lỗi của chúng sinh thật sự nó đều là do cái bản tâm mà tạo tác nó gây ra. Do đó khi mà tất cả quý đại chúng phạm tội thì dùng cái tâm sám hối, thì tội này nó liền tiêu ngay và không bao giờ nó phạm trở lại. Như vậy các chư mà tu mà bên đại thừa đó, quý vị thấy họ chú trọng về tâm vô cùng. Vì vậy mà cái sự chân như hiện đến với họ cũng rất là nhanh. Bởi vì tâm là chủ tạo tác. Khi mà tâm nó đã thanh tịnh rồi thì chân như tự động nó hiện đến. Quý vị nên nhớ rằng cái bản tâm của mình nó thường là chân như, nhưng mà nó bị cái sự tác động của mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, khẩu, ý, thành ra nó mới sanh ra vọng kiến. Cái vọng kiến này nó mới sanh ra những cái có tạo tác, và mình mới có cái lỗi. Bằng ngược lại mà quý vị không có vọng kiến này thì tâm quý vị sao? Vọng kiến mất thì trở về chân như. A Di Đà Phật. Rõ ràng như vậy. Trên đường tu nhiều khi mình không biết cách tu, mình tu hoài không thành đạo. Khi mà mình đã biết cách tu rồi thì mình chỉ cần là
công phu trong vòng 1 tuần là mình đã thấy ngay cái bản lai diện mục của mình. Còn ngược lại quý vị, vì sự tướng quý vị làm bao giờ thành đạo. Có nhiều người họ mê, họ chấp tướng đến đổi mà họ chặt tay cúng dường Phật, rồi họ móc mắt họ cúng dường Phật, rồi họ hành những cái hành trạng mà kêu là khổ hạnh để mà cúng dường Phật. Họ mong rằng họ đắc được cái chánh giác. Đây là những người mê. Đức Phật đâu có dạy quý vị con đường mà như vậy đâu. Đức Phật dạy quý vị trì tâm thanh tịnh thì chính mình thanh tịnh. Bằng chứng là thầy vừa đọc cho quý vị nghe. Tâm nhơ thì sao? Chúng sinh nhơ. Tâm sạch, chúng sinh sạch. Câu đó rõ ràng là một cái pháp tu rồi. Quý vị đừng có mê về sự tướng nữa. Không có phương pháp nào làm sạch cái tâm mình bằng cách là mình tự tu tâm. Mình bằng cách là mình dừng trụ những vọng tưởng. Thấy, nghe hay biết, giảm thiểu bớt. Giảm thiểu đến lần rồi mình sẽ cảm thấy nó có sự thanh tịnh. Và từ từ mình sẽ đạt đến cái bổn tâm của mình. Đừng có bao giờ nghe lời của người ta mà người ta nói rằng bây giờ ông bà đó phải chặt 2 ngón tay cúng dường Phật thì kiếp này mới có thể đắc được vô sanh pháp nhẫn, hay là có thể cắt đi một lỗ tai cúng dường thì mới được vô sanh pháp nhẫn. A Di Đà Phật. Cái đó là mê lầm. Đức Phật dạy sao? Đức Phật người tu là tất cả năng khiếu đều phải đầy đủ, mắt tai mũi lưỡi phải đầy đủ, để cho những cái người ngoại đạo họ nhìn vô họ nói kìa, ông tăng sĩ kia kìa, hãy nhìn đi, thất khiếu của những người này họ rất là tăng trưởng đầy đủ. Chứ còn quý vị mà đã mất một mắt, quý vị mất một tay, quý vị mất một nửa miệng thì quý vị nghĩ như sao? Quý vị thành đạo không có thành tựu. Nhưng ngoại đạo sẽ cười quý vị. Ngoại đạo nó đã mê rồi, mà mình là tu ở trong cái đại giác không nên mê như vậy nữa. Hãy tỉnh và hãy đứng lên để mà mình có thể thành đạo, cứu được mình và cứu được cho tất cả muôn loài chúng sinh họ đang chìm đắm ở trong cái sự mê lầm. Bởi cư sĩ Di Ma Cật ngài mới dám hỏi ông tôn giả Ubali. Khi tâm tưởng đã được giải thoát rồi thì tội cấu có chăng? Thì tôn giả trả lời rằng không. Quý vị thấy rõ ràng không? Tâm tưởng trong sạch rồi thì tội từ đâu khởi? Như vậy là tất cả tội của mình khởi không phải là do thân nó khởi. Cái thân mà nó ham muốn này kia không phải do nó, mà do ông tâm ông khởi. Quý vị có chặt, đừng chặt ông thân, tội nghiệp lắm. Chặt ngay ông tâm. Cái đó là ông tướng. Ông khởi lên thì ông thân ông mới tác động thôi. Như vậy thì mọi tội lỗi phát sanh không phải là do lục căn, không phải là do thân tự nhận và làm, mà là do vọng tưởng khởi từ bản tâm. Vì thế nên cư sĩ Di Ma Cật ngài đã khẳng định vọng tưởng là nhơ, không vọng tưởng là sạch. Quý vị nghe những cái câu này, nhưng mà đây là pháp tu đó. Vọng tưởng là nhơ, không vọng tưởng là sạch. Như vậy là từ đài tới, quý vị muốn tu thật ở trong Đại Thừa thì đừng có vọng tưởng nhiều nữa. Mà hễ không vọng tưởng thì sao? Thì tâm mình nó sạch. Thấy rõ ràng không? Đây là pháp tu nè. Quý vị cứ đọc kinh mà quý vị hỏi pháp tu đâu? Pháp tu đâu tôi không thấy, pháp tu đâu tôi không thấy. Mà nó hiện sờ trước mắt quý vị đây nè. Vọng tưởng là nhơ, không vọng tưởng là sạch. Điên đảo là nhơ, không điên đảo là sạch, vân vân. Thấy rõ chưa? Thành ra nhiều người họ tụng kinh Đại Thừa rồi họ thưa thầy kinh Đại Thừa kinh nào con cũng tụng hết mà con đâu thấy pháp môn nào tu đâu. A Di Đà Phật. Quý vị phải hiểu, phải dùng cái trí để mà thấy được những pháp môn tu trước mắt quý vị đây nè. Và bây giờ để kết luận thì cư sĩ Di Ma Cật ngài đã dạy người tu hành là phải biết các pháp sinh diệt như quyển như hóa, như là thành Càng Thác Bà. Quý vị đi ở trong những cái sa mạc đó, quý vị đi lâu quá rồi quý vị qua mắt, quý vị thấy trong sa mạc nó có một cái thành ấp rất là lớn, nó hiện lên trong sa mạc. Rồi cái là sao? Chỉ trong một cái chớp mắt quý vị cái thành này nó mất ngay. Cái thành này nó gọi là thành Càng Thác Bà đó. Nó là quyển là hóa, như chim bao, như bóng trong gương, như dệt nắng.